Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với video của mình là kênh sáng tạo trong mỗi ngày. Và hôm nay mình sẽ lắp một con máy khoan nhé. Trước tiên cho mình xin 5 giây để mong các bạn like, share và subscribe kênh của mình. Cũng 4 tháng rồi chưa làm clip cho anh em xem. Đấy. Cũng rất nhiều anh em hỏi là muốn góp ý tưởng cho mình hay là muốn trao đổi về kênh của mình thì anh em kích xuống phần mô tả có cái link Facebook của mình ở dưới và nhóm hỗ trợ của mình ở dưới đây, Facebook của mình. Thì mà có thắc mắc gì thì anh em hãy vô đó để em mình giải đáp. Ok, không nói nhiều nữa, vô clip thôi. Đấy, ui giời, đây nha. Sơ lược thì mình cũng mới mở ra, mình cũng đã dùng cái này rồi, giờ mình mới review nha. Cái này của nhìn chữ không biết là của thánh nào đấy, thánh tàu khựa này. Cái vỏ hộp không chắc chắn rất là lớn, này mình mua 240k đấy, rất là lớn này. Và mình sẽ khui hộp em nó nhé, này có hai cái k này đấy, này mình khá là chặt sang chảnh với giá 240k rẻ đấy. Ok, hộp và mình cho xem, đây là sách hướng dẫn sử dụng. Đây cũng giống như cái video mình review máy khoan màu đỏ của mình, vô tô đấy anh em. Đây đấy. Con này thì rẻ hơn, cũng giống vậy thôi, 12V. Đây cho mình một cái lớp này là lớp bóng bóng túi hơi, không vậy, không có tên. Đây một củ sạc 12V này, adapter 12V cho xem. Đây. Made in China, pin khá là mờ, không thấy rõ được. 12V này, 800A MA gì đấy. Đấy. Và đây là chiếc máy khoan hãng Auto gì đấy. Đấy, nhìn khá cũng là chắc chắn đấy, khá là nặng đấy. Cái vỏ này mới tí giải luôn rồi anh em ơi, đúng là tàu khựa ra. Cho lượng 240k có cái hộp cũng rất là ngon này. Thông tin này có một chế độ nha anh em. Đấy, có 15 nấc, đây là khoan búa, còn đây là cái vòng nước này để cho mình chính xác hơn, khoan chính xác hơn đấy. Cũng 240k cũng khá là rung, điểm motor khá là rung anh em ơi. Đây, so với con mô tô này của mình dùng thì con này nhựa khá là chắc chắn này, con này đúng tiền nào của nấy anh em ơi.
êm hơn cái này nhiều, êm hơn con auto này. Xem rồi, ui chưa kịp, không có nước anh em ơi, nè nha, bây giờ khá là lỡm, tiền nào cũng lấy đó. Còn cái này không ấn hai cái này học đố mà nó ra in cũng khá là lỡm hơn, tiền nào cũng lấy này. Mình không được chắc chắn, mà đối với 240k thì sở hữu được ăn này thì cũng khá là ngon, có cái hộp thì khá là thuận tiện, khá là rung, cái này thì rất là êm. Đấy, con Voto này là 330k nha. Anh em muốn xem clip mình review thì cái xuống phần mô tả mình có để lên ở dưới. Đấy, 330k khá là ngon hơn con này, nhưng mà con này tầm 240k cũng, con Voto hơn con này cả 100k mà nha. Nhưng mà con Voto không có hộp nhựa, đó là hộp giấy nha. Đấy. Ok, và mình sẽ sang tính năng phạt thử. Đây nha, mình sẽ cắm sạc thử. Mình sẽ dặn quả đi. Đấy, để nhân cái vào. Không sao là màu xanh hoặc báo đài đỏ đèn xanh nha, cắm vào này, đó đèn đỏ là đang sạc. Cũng khá ngon. Rồi giờ mình sẽ quên, cái này cũng không được tặng cái con tô vít, còn con Voto cũng được thì được tặng tô vít này nha em ơi, con này không được tặng. Giờ mình sẽ dùng cái này, sẽ vít thử coi dùng ngon không. Đấy, sẽ vít thử. Khá là ngon đấy, khá là ngon đấy. Mình sử dụng ok, và mình sau khi mình trải nghiệm xong thì mình có đánh giá xong. Về ưu điểm thì có cái hộp và rất là tiện dụng. Đây, chỉ mức giá 240.000 đã có một cái máy khoan này là cũng khá là ngon rồi các bạn ơi. Đấy, đây mỗi tội là nó bị cái này thôi, hơi lỏng, không có gắn vô được. Đấy, đây, và cũng có sạc xếp các kiểu nha. Mình đánh giá cũng khá là ngon. Nếu mà cho điểm cho con máy khoan này thì mình sẽ cho 7 điểm thôi nha. Đây, và mình khuyên thật cho anh em xe là nếu mình mà mua thì đừng có nên mua con này, mà các bạn hãy mua con này Voto nha. Mình sẽ để link máy khoan này cũng là link của máy khoan này ở dưới luôn,
anh em nào muốn mua máy khoan này thì mua. Đối với mình sẽ cái con này hơn, tại vì con này hơn con này 100k lại mà các bạn. Ok, con này không thể khoan tường được nha, chỉ có khoan ốc, khoan gỗ, khoan đồ thôi, đừng nên khoan tường hoặc khoan cái khác mà cứng. Ok, và bạn nào có thắc mắc gì thì hãy vô link Facebook cá nhân của mình hoặc là link nhóm hỗ trợ của mình. Đấy, ok, tôi sang tập trung một ngày. Bye bye, nhớ like, share, subscribe kênh nữa nhé.